Thần ái nhắc nhở, đây là một bộ phim kinh dị đã từng dọa chết người. Vì bộ phim này quá rùng rợn, nên vừa ra mắt đã bị nhiều quốc gia liên kết tẩy chay. Nhưng dù vậy, danh tiếng của nó vẫn ở mức rất cao, thậm chí còn từng trở thành quán quân phòng vé phim kinh dị của năm. Hãy mau tắt đứa bạn chịu trận của bạn vào xem cùng. Câu chuyện bắt đầu, chiếc thuyền giấy ngờ bị nước mưa cuốn vào cống ngầm. Khi cậu cúi xuống nhặt, thì đột nhiên kinh hãi phát hiện bên trong lại có một gã hề mặt mày gớm ghiếc. Điều khiến người ta dựng tóc gáy hơn là đối phương lại còn biết cả tên của cậu. Trong lòng cậu bé lập tức dấy lên một dự cảm chẳng lành. Cậu vốn định lấy chiếc thuyền lên rồi nhanh chóng rời khỏi nơi thị phi này, nhưng cậu vừa đưa tay vào, cậu bé vật lộn muốn trốn thoát, nhưng giây tiếp theo, cậu đã bị kéo vào vực thẳm không đáy. Sau khi cậu bé mất tích, cuộc sống của người anh trai Bin cũng xảy ra những thay đổi kinh thiên động địa. Cậu cảm thấy vô cùng áy náy về việc này, vì chiếc thuyền giấy đó là món quà cậu tặng em trai. Vậy nên dù cha mẹ đã từ bỏ việc tìm kiếm, Bin vẫn kiên trì. Thế nhưng, chưa kịp tìm thấy em trai, các bạn học trong lớp đã liên tiếp gặp phải những chuyện ma quái. Khi Mark đang giúp việc ở lò mổ của cha mình, cậu mơ hồ nhìn thấy hàng chục người bị thiêu trong biển lửa. Miệng họ còn không ngừng gọi tên Mark. Ngay khi cậu chuẩn bị tiến lên xem xét, những người đó đột nhiên biến mất không dấu vết, chỉ còn lại một gã hề không ngừng vẫy cánh tay của mình. Cảnh tượng đáng sợ như vậy thiếu chút nữa đã dọa Mark ngất tại chỗ, cho đến khi cha cậu từ trong đi ra, cậu mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này ở một nơi khác, Stanley trên đường đến phòng làm việc để trả sách. Bức tranh tường trên tường thu hút sự chú ý. Nhìn vào hoa văn kỳ dị đó, Stanley cảm thấy một cảm giác ngột ngạt khó tả. Lúc đầu cậu không quá để tâm, chỉ nghĩ đặt sách xuống rồi sẽ rời đi. Nào ngờ lúc này, phía sau đột nhiên vang lên một tiếng động mạnh. Stanley quay đầu lại, phát hiện bức tranh tường lại rơi xuống đất không rõ lý do. Stanley lấy hết can đảm, run rẩy bước tới, nhưng cậu vừa treo bức tranh lên, còn quái vật đã lao ra. Kinh hãi tột độ, Stanley co giò bỏ chạy. Gần như cùng một lúc, Ben cũng gặp chuyện lạ. Khi cậu đang tra cứu tài liệu trong thư viện, cậu đã thấy rất nhiều trường hợp tử vong trong đó. Và điều kỳ lạ là mỗi bức ảnh mô tả cái chết đều giống hệt nhau. Dưới sự thôi thúc của trí tò mò, Ben lật xem từng trang một. Khi thấy chiếc đầu người bỗng dưng xuất hiện ở trang cuối cùng, Ben đã sợ hãi. Khi cậu hoàn hồn lại, bên cạnh lại xuất hiện thêm một quả bóng bay màu đỏ. Ben vô thức đi theo. Khi cậu đến gần mới phát hiện có một thi thể không đầu đang từ từ tiến về phía mình. Trong cơn hoảng loạn, Ben đã chạy cậu vừa ra đến bên ngoài, đám của Henry để mắt tới. Henry là kẻ bắt nạt nổi tiếng trong trường, thích nhất là đi bắt nạt người khác. Do đó, sau khi thấy Ben, hắn quyết định ra tay với cậu. Ấn Ben vào lan can, sau đó rút dao găm trên bụng cậu, khắc trừ cái đầu trong tên của mình. Mọi người đều cảm thấy Henry đã đi quá giới hạn, nhưng hắn lại không hề để tâm. Dù Ben đã cố gắng vùng vẫy thoát khỏi, nhưng Henry không có ý định dễ dàng buông tha cho cậu. Sau khi Ben lăn xuống từ con dốc, Henry lại bám theo như đỉa đói. Trong lúc đó, hắn vươn dao mà trả tạm. Henry sợ cha sẽ mắng mình vì chuyện này, nên đã bảo hai tên đàn em đi tìm. Nhưng khi chúng xuống đến chân Ben đã biến mất từ lâu. Lúc này, nhóm của Bin cũng đã đến đây. Họ phát hiện một hang động sâu trong rừng. Trong hang không chỉ tối om như mực mà còn tỏa ra mùi hôi thối nồng nặc. Bin muốn vào hang động để khám phá, nhưng những người bạn đi cùng không muốn mạo hiểm. Ngay khi hai người đang tranh cãi, những người bạn khác đã phát hiện trong hang động chiếc giày của Betty. Betty đã mất tích một thời gian rất dài. Không ai ngờ có thể tìm thấy manh mối của cô bé ở đây. Bin đoán rằng rất có thể Betty bị nhốt ở bên trong. Khi họ đang do dự có nên bảo, Ben đột nhiên xuất hiện. Lúc này, tên đàn em của Henry là Patrick thấy xung quanh không có động tĩnh, nghĩ rằng Ben đã trốn vào hang động. Hắn không nói một lời, cầm bật lửa đi vào trong. Patrick liên tục đốt bình xịt trong tay, hy vọng sẽ dọa Ben ra ngoài. Hoàn toàn không nhận ra mình đã đi ngày càng sâu, và sau lưng hắn cũng trở nên ngày một lạnh lẽo. Lúc này, một tiếng cười kỳ dị từ bên trong vọng ra. Chắc chắn là Ben đang nghịch ngợm. Patrick ngoan cố tiếp tục chửi rủa. Nào ngờ giây tiếp theo, Patrick sợ đến vỡ mật. Hắn liều mạng chạy trong hang động, nhưng lối ra không biết từ lúc nào đã bị xích sắt khóa lại. Trong tình thế bất đắc dĩ, đành nhặt cây gậy trên đất để phòng thân. Nhưng khi quả bóng bay màu đỏ xuất hiện, mọi thứ đều trở nên vô ích. Anh! Cùng lúc đó, nhóm của Bin đã rời khỏi khu rừng. Trên đường về, họ đã làm quen với một cô gái tên là Beverly. Sau đó, họ không chỉ trở thành những người bạn thân nhất, mà còn thường xuyên đi chơi cùng nhau. Hôm đó, từ miệng Ben, cả nhóm biết được một câu chuyện về thị trấn Daisy. Ban đầu, thị trấn chỉ là một trạm săn hải ly, nhưng khi danh tiếng tăng lên, không ít người đã đến thị trấn Daisy. Có một năm, thị trấn đột nhiên xảy ra một tai nạn, đã có tới 81 người chết một cách kỳ lạ, và không để lại bất kỳ dấu vết bị tấn công nào. Lúc đó, mọi người đều đoán rằng họ có thể đã chết vì một loại
dịch bệnh nào đó. Khó tin là ngày hôm sau, những người đó lại tỉnh lại một cách kỳ diệu. Họ đồng loạt rời khỏi thị trấn, hoàn toàn không ai biết họ đã đi đâu, và manh mối duy nhất chỉ là một loạt quần áo dính máu bên cạnh giếng cạn. Nghe chuyện này, mọi người đều cảm thấy lạnh gáy, nhưng họ không thể nào ngờ rằng lúc này lời nguyền vận rủi đã lặng lẽ ập đến. Eddie trên đường về nhà đã nhìn thấy một căn biệt thự bỏ hoang đã lâu. Toàn bộ căn biệt thự bị dây leo bao phủ, đất đai xung quanh càng không một ngọn cỏ, trông như một cảnh tượng ngày tận thế. Thấy vậy, Eddie cảm thấy vô cùng bất an. Ngay lúc này, cửa lớn biệt thự đột nhiên mở ra, sau đó bên trong vọng ra một âm thanh kỳ quái. Trong cơn hoảng loạn, Eddie vô tình làm rơi thuốc. Cậu vội vàng cúi xuống nhặt, nhưng giây tiếp theo, do yêu thinh ti si uôn hê mẹ Eddie. Cảnh tượng rợn người như vậy đã dọa đi sợ hãi bỏ chạy. Lúc này, ở một nơi khác, bên cạnh Beverly đang tắm bồn, xảy ra chuyện ma quái. Cô đang nghĩ lại những chuyện xảy ra gần đây thì trong bồn rửa mặt đột nhiên vang lên tiếng gọi. Khi Beverly lại gần, âm thanh cũng trở nên ngày một chân thực hơn. Nhận ra có thể có người ở bên trong. Beverly. Nhưng ngay khi cô chuẩn bị rút về, ở đầu thước lại xuất hiện một lọn tóc dính máu. Cha cô nghe thấy tiếng động liền chạy tới, nhưng ông lại không phát hiện điều gì bất thường. Chuyển cảnh, Bin cũng nhìn thấy một hình bóng kỳ lạ, và đối phương còn bắt đầu giao tiếp với cậu dưới thân phận của em trai. Hôm sau, nhóm của Bin tập trung lại. Mỗi người họ kể lại những chuyện mình đã gặp phải. Sau khi nghe những điều này, cũng nói ra suy đoán của mình. Cậu phát hiện ra 27 năm một lần, thị trấn lại xảy ra một vụ án lớn. Và năm nay vừa tròn 27 năm. Lời của Ben khiến mọi người có chút hoảng sợ, nhưng sự việc đã đến nước này, có thể nghĩ cách giải quyết vấn đề càng sớm càng tốt. Nhóm của Bin hẹn nhau đến tầng hầm. Họ dựa vào việc phán đoán quỹ đạo di chuyển của gã hề, cuối cùng đã xác định được nơi ẩn náu của hắn. Quá nhiều sự trùng hợp kỳ lạ, khiến Eddie la lên rằng không thể chấp nhận được. Xé tấm bản đồ xuống, máy chiếu phim đã bắt đầu lật trang một cách kỳ lạ. Ha ha ha. Vào thời khắc quan trọng, Ben kịp thời kéo rèm. Điều này làm Bin nhận ra muốn phá giải triệt để ảo ảnh mà gã hề mang lại cho mình thì phải đến căn biệt thự đó, bởi vì hắn từng nói biệt thự là nhà của hắn. Rất nhanh, cả nhóm đã cùng nhau đến đó. Chỉ có 3 người Bin đồng ý mạo hiểm. Cánh cửa lớn vừa được mở ra, một mùi hôi thối nồng nặc đã ập vào mặt. Nhưng dù vậy, họ vẫn lấy hết can đảm bước vào. Khi Bin đang thăm dò tình hình trong nhà, Chi phát hiện một tấm poster ở góc tường. Sau khi cậu từ từ mở nó ra, một chuyện không thể ngờ tới đã xảy ra. TCEC Amazing dứt lời, trên lầu đã vang lên tiếng kêu cứu của một cô gái. 3 người Bin chạy đến xem. Người kêu cứu lại chính là Betty đã mất tích nhiều ngày, nhưng lúc này cô bé đã thoi thóp. Bin còn chưa kịp làm gì, Betty đã bị kéo mạnh vào trong. Vì tò mò, Bin từ từ di chuyển về phía căn phòng, nhưng Eddie lại bị một giọng nói khác thu hút sự chú ý. What are you looking for? Eddie lập tức căng thẳng đến không thở nổi. Cậu vội vàng rút ống hít hen xuyến ra để kìm nén. Trong khi đó, 2 người Bin đã bị nhốt lại. Eddie rất muốn hội hợp với họ. Nào ngờ mặt đất đột nhiên thủng một lỗ lớn. Tăm to Tech Your Ability. Bị buộc phải tách khỏi Bin, Chi không ngừng la hét trong phòng. Gã hề không hề có chút thương hại nào, mà còn dẫn cậu đến trước một cỗ quan tài. Thấy vậy, lòng Chi trùng xuống, lấy hết can đảm lật nắp gỗ lên, phát hiện bên trong lại là một con búp bê giống hệt mình. Giống hệt, khuôn mặt nó còn đầy những vết sẹo. Chi vội vàng đóng nắp quan tài lại. Ngay lúc này, gã hề đột nhiên bay lên không, lao thẳng về phía cậu. May mắn thay, vào thời khắc kịp thời mở cửa phòng chạy ra ngoài. Sau khi gặp được Bin, 2 người vốn định nhanh chóng rời khỏi đây, nhưng gã hề đã sớm đặt 3 cánh cửa chặn đường. Chi không nghĩ ngợi, mở ngay cánh cửa đầu tiên, và thứ xuất hiện sau đó là một người phụ nữ đáng sợ. Thấy bà ta sắp ra tay với 2 người, Chi nhanh chóng đóng cửa lại, nhưng vì quá sợ hãi, cảm xúc của cậu cũng trở nên kích động hơn. Lúc này Bin đột nhiên nhớ ra tất cả những điều này đều là ảo ảnh do gã hề tạo ra. Thế là cậu tùy tiện mở một cánh cửa, không ngờ thực sự đã chạy ra ngoài và còn tiện tay cứu được Eddie suýt nữa gặp nạn. Sự xuất hiện của Bin khiến gã hề rất tức giận. Ngay khi hắn chuẩn bị giải quyết 2 người trước, người bạn bên cạnh đã cầm thanh thép đâm vào đầu hắn. Và cả nhóm cũng nhân cơ hội này thoát khỏi căn biệt thự thành công. Sau chuyện này, nhóm của Bin không dám đến gần biệt thự nữa. Cuộc sống của họ cũng dần trở lại bình thường. Nhưng ngay khi mọi người đều nghĩ rằng cơn ác mộng về gã hề đã kết thúc, hắn lại một lần nữa ra tay một cách thần không biết quỷ không hay. Sau khi Bin biết Beverly bị bắt cóc, cậu vội vàng tập hợp những người bạn khác lại. Nhưng khác với lần trước, bây giờ Bin đã tìm ra cách để gã hề không làm hại họ được. Sitan uy on hap togo, sitik tageter, on up uisi on win, một tơ jamasi. Dưới sự mọi người lại một lần nữa đi sâu vào giếng, chuẩn bị giải cứu Beverly. Họ không thể nào ngờ rằng lúc này Beverly đã bị gã hề hoàn toàn khống chế.
Hou UCC Inte với sự nỗ lực chung của cả nhóm, Beverly cuối cùng cũng trở lại. Cô nhanh chóng tỉnh táo lại, nhưng phía Bean lại gặp rắc rối lớn. Gã hề biến thành hình dạng của em trai, cố gắng mê hoặc tâm trí của Bean. Tuy nhiên, Bean hoàn toàn không bị lừa. Cậu không do dự bóp cò về phía đối phương. Hành động của Bean đã hoàn toàn chọc giận gã hề. Hắn quay trở lại hình dạng ban đầu, thề sẽ xé xác cậu ra thành từng mảnh, không có sức chống cự. Bean không ngừng khuyên bạn bè hãy rời đi trước, nhưng không ai trong số họ muốn làm kẻ hèn nhát bỏ rơi bạn bè. I'm gonna have to kill TC fucking clone. Hey, Beverly, AUC tìm Militant Kid. Dưới sự tấn công hợp lực của mọi người, gã hề bị đánh lùi liên tục. That SCOUD Tikin Beverly, C Wasanti ở Flet. Cuối cùng, gã hề bị đẩy lùi và những đứa trẻ bị giam cầm cũng dần dần tỉnh lại. Chỉ có em trai của Bean là vẫn biệt vô âm tín. Xem ra câu chuyện về gã hề vẫn chưa kết thúc. Được rồi, hôm nay chia sẻ đến đây thôi. Chúng ta hẹn gặp lại kỳ sau.